New truck. Đây hôm nay mình đổi xe mới. Xe này là brand new luôn, Freightliner 2020. Bên ngoài của nó mình vô trong nội thất nữa. Oh man, this is brand new. Oh shit. Đây là ghế chỉnh điện hoàn toàn. Điện tử. Xe này là số hoàn toàn tự động. Này là tới lùi. Số tay. Ok. Có cả cái CB luôn. Ok, cái này có cái cảnh báo, cái sensor cảnh báo quẹo. Khi nào mà quẹo mà có chướng ngại vật là nó sẽ báo vàng như vậy. Hay. Em mới thì lúc nào cũng coi như là mượt mà hết á. Mình có mới, mình không bao giờ nới cũ. Còn đây là em này là cái em cũ mà mình lái gần 2 năm. 2 năm mình lái chiếc xe này. Trông nó như vậy mà vẫn còn ngon lắm. Chạy 320 mấy ngàn mai này. Em cũ của mình đây. Em này lái 2 năm nữa. Em này cũ. Qua bao nhiêu nẻo đường. Nó vẫn xài cái nỉ. Đời này là đời 214, cũng là Freightliner luôn nhưng mà là 214. Mới chạy 324.951 mai. Xong em nó cũ rồi nhưng mà em này nó đi với mình 2 năm. Bây giờ thì tạm biệt nó xe này số tay. Rồi. Ok. Review lại để lúc nào mà buồn thì lại mở ra coi, nhớ chiếc xe cũ. Ok, tạm biệt.